trời đổ mưa cho phố vắng mênh mông, khơi lòng bao nỗi nhớ. Trời làm mưa cho ướt áo em thơ, mưa rơi từ bao giờ. Tình yêu đó phôi pha vào sương gió, những đêm mưa tinh nhỏ, người nhớ thuở học trò, tâm tình thường hay ngỏ. Trường tan về chung phố những lúc trời chiều đổ mưa. Mưa rơi qua phố buồn, chạy lòng bao nhớ thương, chuyện tình yêu vẫn vừa. Ngày xưa đường mưa. Chào quý vị và các bạn, các anh chị em yêu audio trên toàn quốc. Thì hôm nay em đang phối ghép con âm ly Đại Nông BMA 2003 La Mã quý vị, với đô la JBL L55. Thì quý vị hãy cho đánh giá ở phần bình luận phía dưới nha, quý vị cảm nhận cái chất âm nó như thế nào, nó thiếu chỗ nào, dư chỗ nào, thì quý vị hãy cho em ý kiến. Chứ bây giờ em đưa nhiều ý kiến quá thì nó cũng quá bình thường rồi. Cái này để quý vị hãy cảm nhận giúp em cảm giác nó như thế nào. Đấy, so với khi mà em ghép với con LAP 30 rồi ghép với mấy con Amly 2N của Anh Quốc thì nó như thế nào. Đấy, thì em có đăng những cái clip mà test với những cái con Amly khác rồi, quý vị cũng đã nghe rồi. Thì quý vị mà khi nghe con Đại Nông này lại thì quý vị sẽ cho cái cảm nhận nó như thế nào. Thì quý vị chắc cũng có được cái một cái lựa chọn là cái con nào mà hay trong số các con em đã test nha quý vị, đối với đời L55 này. Rồi, em xin kết thúc video tại đây. Quý vị và các bạn nếu yêu thích thì cho em xin một cái đăng ký, một cái yêu thích. Em rất cảm ơn.